5 năm sau, Phùng Thiệu Phong xác nhận lại lời nói của mình về Triệu Lệ Dĩnh khi thời gian chờ thành câu trả lời rõ ràng nhất. 5 năm không phải là một quãng thời gian ngắn, 5 năm đủ để một đứa trẻ lớn thêm vài tuổi, sự ồn ào lắng xuống, những tin đồn cũ trở nên nhạt màu, và con người học được cách nhìn lại quá khứ mà không còn gai góc. Trong phiên bản giả tưởng này, tại một buổi phỏng vấn khi được hỏi về những phát ngôn năm xưa liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không né tránh, anh không cười trừ, không đánh trống lảng, anh nói tôi vẫn giữ nguyên những gì mình từng nói, tôi tôn trọng cô ấy, và điều đó chưa bao giờ thay đổi, chỉ một câu như vậy thôi, nhưng 5 năm sau, nó mang ý nghĩa hoàn toàn khác. Để hiểu giá trị của sự xác nhận lại, cần nhìn về quá khứ, khi hai người còn chung đường, hoặc thậm chí sau khi chia tay, mọi phát ngôn đều dễ bị đặt dưới lăng kính cảm xúc. Có phải anh đang giữ hình ảnh? Có phải anh nói vậy vì con? Có phải anh chỉ xã giao trước truyền thông? Thời điểm ấy, bất kỳ lời nói nào cũng bị nghi ngờ động cơ. Nhưng 5 năm sau, khi không còn áp lực hôn nhân, không còn tin đồn nóng hổi, khi mỗi người đã có cuộc sống riêng ổn định, việc nhắc lại lời cũ không còn mang tính phòng vệ nữa. Nó trở thành một lựa chọn có ý thức, những điều từng khiến người ta tổn thương, qua thời gian, không còn sắc nhọn. Không phải vì quên, mà vì đã hiểu. Có thể 5 năm qua, anh đã tự hỏi, nếu ngày đó mình bình tĩnh hơn, nếu ngày đó mình lắng nghe nhiều hơn, nếu ngày đó mình can đảm hơn, nhưng thay vì chìm trong tiếc nuối, anh chọn giữ lại điều tích cực nhất, sự tôn trọng. Yêu có thể phai, cảm xúc có thể đổi, nhưng tôn trọng là thứ bền vững. Khi anh xác nhận lại lời nói của mình sau 5 năm, điều đó cho thấy một điều quan trọng. Anh không phủ nhận quá khứ, anh không xóa bỏ ký ức, anh không cần phải hạ thấp người cũ để bảo vệ bản thân. Đó là một dạng trưởng thành hiếm gặp trong showbiz. Khi câu trả lời ấy được lan truyền, mạng xã hội lại xôn xao. Người lãng mạn nói chắc chắn anh vẫn còn tình cảm, người thực tế nói đó chỉ là sự lịch thiệp, nhưng có lẽ cả hai đều đúng theo cách riêng, bởi tình cảm không nhất thiết phải là muốn quay lại, đôi khi tình cảm chỉ là sự công nhận vai trò của người kia trong một giai đoạn quan trọng của đời mình. Giả sử cô nghe được lời xác nhận ấy, có thể cô không phản hồi công khai, có thể cô chỉ lặng lẽ mỉm cười, bởi sau 5 năm, điều quan trọng không còn là chứng minh ai đúng ai sai, mà là biết rằng người từng đi cùng mình một đoạn đường vẫn giữ sự tử tế. Đó là một loại an tâm. Điều thú vị là, trong phiên bản này, anh chỉ xác nhận lời nói, không xác nhận việc tái hợp. Sự khác biệt này rất quan trọng. Anh không nói chúng tôi sẽ quay lại, chúng tôi còn cơ hội, anh chỉ nói tôi tôn trọng cô ấy. Điều đó cho thấy ranh giới rất rõ. Tình cảm có thể đã chuyển hóa, nhưng giá trị con người vẫn được giữ nguyên. Vì 5 năm đủ để nhìn mọi thứ bằng ánh mắt khác. Con người ở tuổi 20 nhìn tình yêu khác với tuổi 30, và sau 5 năm biến động, góc nhìn lại càng khác. Có thể trước đây, lời nói của anh mang theo cảm xúc pha lẫn tự vệ, nhưng 5 năm sau, khi xác nhận lại, nó mang theo sự bình thản. Sự bình thản ấy có sức nặng hơn rất nhiều. 7. Một đoạn kết nhìn từ tương lai. Hãy tưởng tượng thêm 10 năm nữa, trong một sự kiện nào đó liên quan đến con, họ cùng xuất hiện. Không ồn ào, không gượng gạo, không ai hỏi lại chuyện cũ, bởi câu trả lời đã nằm trong cách họ cư xử, lịch sự, bình tĩnh, không né tránh, không cố chứng minh điều gì. Khi đó, người ta sẽ hiểu rằng sự trưởng thành không nằm ở việc quay lại với nhau, mà nằm ở việc có thể nhắc đến nhau mà không còn tổn thương. Câu chuyện 5 năm sau xác nhận lại lời nói, thực chất không nói về tình yêu, mà nói về trách nhiệm với quá khứ, sự nhất quán trong nhân cách, và cách con người chọn giữ phẩm giá sau đổ vỡ. Trong một môi trường dễ thay đổi phát ngôn theo hoàn cảnh, việc giữ nguyên quan điểm tôn trọng là điều đáng chú ý. 5 năm sau, anh xác nhận lại lời nói của mình không phải để khơi lại chuyện cũ, mà để khẳng định một điều, có những mối quan hệ không còn là vợ chồng, nhưng vẫn xứng đáng được đối xử bằng sự tử tế, và có những lời nói, khi được thời gian kiểm chứng, mới thật sự có giá trị. Đứa trẻ năm nào giờ đã lớn hơn, không còn là em bé cần được bế trên tay, mà là một cậu bé đủ hiểu những câu chữ trên màn hình điện thoại. Khi đoạn phỏng vấn lan truyền, có thể cậu đã vô tình nghe được câu nói của cha, tôi vẫn giữ nguyên những gì mình từng nói, tôi tôn trọng cô ấy. Người lớn nghe câu đó bằng tai, nhưng một đứa trẻ nghe bằng trái tim. Điều quan trọng nhất với một đứa trẻ trong gia đình từng đổ vỡ không phải là cha mẹ có quay lại hay không, mà là họ có còn nói về nhau bằng sự tử tế hay không. Khi nghe cha nói như vậy, có lẽ trong lòng cậu bé có một cảm giác rất nhỏ nhưng rất rõ, an toàn vì biết rằng quá khứ của gia đình mình không phải là một cuộc chiến. Cậu có thể không nói gì, có thể không hỏi cha, có thể chỉ lặng lẽ suy nghĩ, nhưng câu nói ấy sẽ ở lại. Sau này, khi cậu lớn lên, khi đối diện với những mối quan hệ của riêng mình, cậu sẽ nhớ, dù chuyện gì xảy ra, đừng làm tổn thương người từng quan trọng. Một câu nói của người cha, 5 năm sau, có thể trở thành bài học cho cả đời con. Có lẽ cậu không mong họ tái hôn, không mong gia đình phải giống như trước, điều cậu mong chỉ là không có lời cay nghiệt, không có sự phủ nhận, không có nỗi xấu hổ về quá khứ, và câu nói, tôi tôn trọng cô ấy, chính là lời đảm bảo cho điều đó. Hãy tưởng tượng rằng, trước buổi phỏng vấn ấy, anh từng viết một bức thư,
nhưng anh không gửi em. Đã 5 năm trôi qua kể từ ngày chúng ta chọn hai con đường khác nhau. Có những điều anh chưa từng nói hết, không phải vì không muốn, mà vì không còn đúng thời điểm. Anh từng nghĩ rằng chia tay là thất bại, nhưng giờ anh hiểu, đó chỉ là một kết thúc của một giai đoạn. Anh biết mình đã có những thiếu sót, có những lúc anh không đủ bình tĩnh, có những lúc anh để áp lực bên ngoài ảnh hưởng đến chúng ta. Nhưng có một điều anh chưa từng thay đổi, anh luôn tôn trọng em. Không phải vì em là mẹ của con anh, mà vì em là người đã cùng anh đi qua một quãng đời không thể lặp lại. Anh không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng anh hy vọng, khi nhắc đến nhau, chúng ta đều có thể mỉm cười. Sao bức thư ấy có thể đã bị gấp lại, đặt trong ngăn kéo. Anh không gửi, vì không cần phải gửi. Khi anh nói trước truyền thông rằng anh vẫn giữ nguyên sự tôn trọng, đó chính là phiên bản công khai của bức thư ấy, chỉ là ngắn gọn hơn, và không cá nhân hóa. Một câu nói tưởng như đơn giản, nhưng lại gây hiệu ứng lớn. Vì sao, trong showbiz, nhiều cuộc chia tay để lại lời bóng gió, sự né tránh hoặc im lặng tuyệt đối, nhưng một câu xác nhận tích cực sau 5 năm lại hiếm nên gây chú ý. Công chúng vốn có xu hướng hoài niệm, chỉ cần một câu nói, ký ức về lần công bố kết hôn, những khoảnh khắc từng được chụp chung, thông báo ly hôn văn minh, tất cả quay lại, và mạng xã hội sống nhờ những ký ức tập thể như vậy. Anh không nói sẽ quay lại, nhưng anh cũng không phủ nhận giá trị của người cũ. Khoảng trống giữa hai điều đó tạo ra không gian cho suy đoán, và suy đoán là nhiên liệu của mạng xã hội. Con người có thể không tin vào tái hợp, nhưng ai cũng muốn tin vào sự tử tế sau chia tay. Phát ngôn ấy chạm đến mong muốn chung rằng những điều đẹp từng tồn tại không bị xóa bỏ chỉ vì kết thúc. Nếu nhìn kỹ, câu nói sau 5 năm không phải là tuyên bố tình cảm, nó là tuyên bố về nhân cách. Anh xác nhận lại lời mình không phải để gây chú ý, mà để cho thấy anh không phủ nhận quá khứ, anh không cần viết lại lịch sử, anh không cần biến mình thành nạn nhân, và điều đó, trong thế giới nhiều thay đổi, trở nên đáng chú ý. Một câu nói sau 5 năm, một đứa con nghe thấy, một bức thư chưa từng gửi, một mạng xã hội bùng nổ, nhưng sâu xa hơn tất cả, đó chỉ là câu chuyện về cách một người đàn ông lựa chọn nhắc đến người phụ nữ từng là vợ mình, bằng sự tôn trọng. Và đôi khi, sự tôn trọng ấy chính là thứ khiến câu chuyện không bao giờ hoàn toàn kết thúc. Buổi phỏng vấn kết thúc đã vài tuần, mạng xã hội đã thôi sôi sục, nhưng dư âm của câu nói vẫn còn. Tôi vẫn giữ nguyên những gì mình từng nói, tôi tôn trọng cô ấy. Một chiều cuối thu, trong một sự kiện liên quan đến con, họ gặp lại nhau. Không báo trước, không truyền thông, chỉ là một cuộc chạm mặt tình cờ giữa hai người từng chung một mái nhà. Ánh mắt chạm nhau, không còn ngượng ngùng như những lần đầu sau ly hôn, nhưng cũng không hoàn toàn bình thản. Có một thứ rất lạ trong không khí, không phải tiếc nuối mà là sự nhận thức rõ ràng rằng chúng ta đã đi qua nhau, và vẫn còn đứng đây. Cô mỉm cười trước, anh gật đầu nhẹ, không ai nhắc đến phát ngôn đó, nhưng cả hai đều biết người kia đã nghe. Anh dạo này ổn chứ? Anh ổn, em thì sao? Những câu hỏi bình thường, nhưng phía sau là 5 năm trưởng thành. Anh không còn cố chứng minh điều gì, cô không còn dò xét ý tứ. Sự yên tĩnh giữa họ không còn là khoảng trống khó xử, mà là sự thoải mái của hai người đã buông được điều cần buông. Trước khi rời đi, cô nói khẽ, em nghe rồi. Anh hiểu cô đang nói về điều gì. Anh đáp, anh chỉ nói điều anh nghĩ, không giải thích, không thanh minh, không đào sâu, nhưng khoảnh khắc ấy có giá trị hơn hàng trăm bài viết trên mạng. Khi bước ra khỏi không gian ấy, anh nhận ra một điều, anh không còn day dứt như trước, anh không còn tự hỏi, nếu như, thay vào đó là một cảm giác nhẹ, không phải vì muốn quay lại, mà vì biết rằng, điều cần nói đã được nói, và được nghe. Ly hôn không chỉ là kết thúc một mối quan hệ, đối với nhiều người đàn ông, đó là một quá trình tái định nghĩa bản thân. Sau ly hôn, nhiều đàn ông có xu hướng tập trung vào công việc, tránh nói về cảm xúc, dùng lý trí để giải thích sự việc. Họ tự nói với mình, mọi chuyện đã qua rồi, đó là quyết định đúng, nhưng thực tế, cảm xúc thường bị trì hoãn chứ không biến mất. Khi nhịp sống ổn định lại, khoảng trống bắt đầu rõ hơn. Không phải khoảng trống của sự cô đơn đơn thuần, mà là khoảng trống của thói quen. Không còn ai biết rõ giờ giấc của mình, không còn người chia sẻ những chuyện rất nhỏ, không còn cảm giác. Chúng ta, đàn ông thường không nói ra giai đoạn này, nhưng nó tồn tại. Sau vài năm, khi cảm xúc không còn dữ dội, họ bắt đầu nhìn lại với ánh mắt khác. Lúc này, sự tự vệ giảm xuống, cái tôi bớt sắc nhọn, họ có thể tự hỏi mình đã thiếu điều gì, mình đã không lắng nghe ở đâu, có điều gì mình nên làm khác đi. Đây là giai đoạn trưởng thành nhất, không còn đổ lỗi, không còn muốn thắng thua, chỉ còn sự hiểu, bởi vì sau thời gian đủ dài, họ không còn nói để bảo vệ hình ảnh, họ nói để nhất quán với chính mình. Sự nhất quán ấy mang lại hai điều, giữ được sự tôn trọng của người khác, giữ được sự tôn trọng của chính bản thân, và đôi khi, đó là điều quan trọng nhất. Câu hỏi mà công chúng luôn đặt ra, sự thật là tình cảm sau ly hôn thường không biến mất hoàn toàn, nó chuyển dạng từ tình yêu thành sự trân trọng, sự thấu hiểu, hoặc chỉ đơn giản là ký ức dịu dàng. Khi đàn ông đủ trưởng thành để gọi tên dạng cảm xúc mới ấy mà không nhầm lẫn nó với mong muốn quay lại, đó là lúc họ thật sự bước qua quá khứ. Trong cuộc gặp lại giả tưởng ấy, điều khiến không khí bình yên không phải vì họ muốn tái hợp,
mà vì cả hai đã hoàn tất quá trình nhìn lại, anh không còn nói từ cảm xúc bốc đồng, cô không còn nghe bằng sự tổn thương, thời gian đã làm công việc của nó, sau khi chia tay, có những câu chuyện kết thúc bằng sự im lặng cay đắng, nhưng cũng có những câu chuyện kết thúc bằng sự tôn trọng, và đôi khi, một câu nói sau 5 năm có thể làm dịu cả một chương đời. Buổi tối hôm đó, khi trở về nhà, mọi thứ lại trở nên rất yên tĩnh, ánh đèn trong phòng khách vàng dịu, căn phòng quen thuộc, nhưng trong lòng cô lại có một cảm giác khó gọi tên. Không phải buồn, không phải tiếc nuối, chỉ là một khoảng lặng. Cô đặt túi xuống bàn, ngồi xuống ghế sofa, rồi nhớ lại khoảnh khắc chiều nay, khoảnh khắc ánh mắt họ chạm nhau. 5 năm trước, nếu gặp lại như vậy, có lẽ cô sẽ rất căng thẳng, cô sẽ suy nghĩ rất nhiều, mình nên nói gì, nên giữ khoảng cách thế nào, nên tránh ánh mắt ra sao. Nhưng hôm nay không như vậy, cuộc trò chuyện của họ ngắn, bình thường đến mức gần như không có gì đặc biệt, nhưng chính sự bình thường đó lại khiến cô suy nghĩ rất lâu. Có một thời gian dài, chỉ cần nhắc đến quá khứ, trong lòng cô sẽ cảm thấy nặng, không phải vì hận mà vì có quá nhiều điều chưa kịp hiểu. Nhưng hôm nay, khi nhìn thấy anh đứng trước mặt, cô chợt nhận ra ký ức đã không còn sắc nhọn nữa, nó giống như một cuốn sách đã đọc xong từ lâu, bạn vẫn nhớ nội dung, vẫn nhớ cảm xúc từng có, nhưng trang giấy đã không còn làm tim mình nhói lên. Khi cô nói câu đó, cô không biết vì sao mình lại nói, có lẽ chỉ là một phản xạ, nhưng trong lòng cô biết rõ mình đang nói về điều gì. Cô đã nghe được phỏng vấn ấy, cô cũng đã thấy mạng xã hội bàn tán, có người xúc động, có người nghi ngờ, có người hy vọng, nhưng khi nghe anh nói, điều cô cảm nhận không phải là sự lãng mạn, mà là sự trưởng thành. Anh không nói nhiều, nhưng cách anh nói cho thấy một điều, anh đã không còn ở trong cảm xúc của 5 năm trước. Ngồi một mình trong căn phòng, cô nhận ra một điều, nếu nhiều năm trước ai hỏi cô liệu hai người có thể nói chuyện bình tĩnh như vậy không, có lẽ cô sẽ lắc đầu, nhưng thời gian đã làm một việc rất kỳ lạ, nó không khiến quá khứ biến mất, nó chỉ làm cho quá khứ đứng yên ở đúng vị trí của nó, không còn lấn vào hiện tại. Có một câu mà cô không nói ra khi gặp anh, một câu rất đơn giản, cảm ơn anh vì đã nói như vậy, không phải vì cô cần lời xác nhận đó, mà vì cô biết, trong thế giới của họ, nói những điều tử tế về người cũ trước công chúng không phải lúc nào cũng dễ. Nó cần một sự lựa chọn, ly hôn là cùng một sự kiện, nhưng trải nghiệm tâm lý của đàn ông và phụ nữ thường khác nhau rất nhiều, không phải vì ai mạnh hơn, mà vì cách họ xử lý cảm xúc khác nhau. Nhiều nghiên cứu tâm lý cho thấy phụ nữ thường trải qua giai đoạn đau buồn ngay lập tức sau khi chia tay. Họ suy nghĩ nhiều, phân tích nguyên nhân, tự hỏi mình sai ở đâu, tìm cách hiểu mọi thứ. Khoảng thời gian này có thể rất khó khăn, nhưng chính quá trình đối diện cảm xúc sớm giúp họ hồi phục nhanh hơn về lâu dài. Đàn ông có xu hướng xử lý cảm xúc khác, sau ly hôn, nhiều người sẽ tập trung vào công việc, bận rộn với cuộc sống, tránh nói về cảm xúc. Điều này khiến họ trông có vẻ ổn rất nhanh, nhưng thực tế, cảm xúc thường đến muộn hơn. Vài năm sau, khi cuộc sống ổn định, họ mới bắt đầu nhìn lại quá khứ một cách sâu sắc. Sau một cuộc hôn nhân kết thúc, phụ nữ thường đặt câu hỏi, tại sao chuyện này xảy ra, mình học được điều gì, mình nên thay đổi ra sao. Họ muốn hiểu câu chuyện của mình. Vì vậy, khi thời gian trôi qua, nhiều phụ nữ có thể nhìn lại quá khứ với sự bình thản. Khi đàn ông nhìn lại quá khứ sau nhiều năm, họ ít khi phân tích chi tiết. Thay vào đó, họ nhớ những khoảnh khắc cụ thể, một bữa ăn, một chuyến đi, một cuộc trò chuyện. Những ký ức này không nhất thiết khiến họ muốn quay lại, nhưng chúng khiến họ nhận ra rằng quá khứ ấy có giá trị. Khi hai người từng có chung một cuộc đời, cách họ nói về nhau sau khi chia tay sẽ ảnh hưởng đến nhiều thứ, hình ảnh của họ trước công chúng, cảm xúc của gia đình và đặc biệt là tâm lý của con cái. Sự tôn trọng không phải là giữ lại tình yêu, nó là giữ lại phẩm giá của quá khứ. Có lẽ vì vậy mà cuộc gặp hôm ấy diễn ra rất bình tĩnh. Không phải vì họ quên, mà vì họ đã đi qua những giai đoạn khác nhau của sự chia tay, đau đớn, hiểu ra, buông xuống và cuối cùng là tôn trọng. Đêm hôm đó, trước khi tắt đèn, cô nhìn ra cửa sổ. Thành phố vẫn sáng, cuộc sống vẫn tiếp tục, có những câu chuyện không cần quay lại để trở nên đẹp. Chỉ cần khi nhắc đến, người ta vẫn có thể nói về nhau bằng sự bình tĩnh. Và đôi khi, đó đã là một cái kết đủ tử tế cho một đoạn đời.